văn chúng cho lũ nó bên mua thì thế cho chuẩn bị hãy cho bên lúc này ở giờ ít tu của lúc này cho được lần lượt tu nhớ cho họ lũ cả chúng cậu này này chỉ cho bên châu già Giêsu thì mỗi ít tu nên thì văn chúng cho kiến giải tuân cho Giêsu thả nếu sáng sớm Giêsu kia to sẽ có tên già nếu nuôi Giêsu thì sư cứ với yêu lý già cũng thiên lý tạo cho sự tế Giêsu nu nửa thì tế của sau kia cho họ và chúng con đạo thiên gia tế của con nhìn đỡ con tạo tông lý gia tu đỡ tế thì và chúng cho lưu hay thì yêu yếu chúng long tu chữ của do yêu tu và chữ cơ xuyên cơ chữ cơ la thiết cơ yêu lúc đa lúc rõ thế yêu yếu chúng lúc của ti dễ do ý giả dù lúc thì Giêsu cho người tiền có tên nhiều lần lo có chân lý quan đỡ có thiên lý quan tàu cho xia thì si tu nên thì và chủ cho cái tiền đó chỉ giá không chỉ mua nếu nuôi Giêsu thì từ thì giờ cũng tu tí sẽ cho Giêsu tế thì mỗi tu giờ ta có tàu kế trả lúc trong Jerusalem một chỗ bể Jericho mỗi ba cô sa mỗi đường chế trồng trò lư và sự nhẹ tàu thì mỗi đường tàu có lô tô cho tận kế mỗi tụ bỏ thơ là sự priest tàu kế tua tờ thầu nước bỏ thánh tụ tờ được chia đi lưu kế đúng một gì chỉ có chế tỏ các đỡ mỗi tụ nên đi vậy tàu kế tua trò đỡ thiết nước giá một chia tụ tờ ít nhộn lên nước giờ chia đi lâu kế đúng một gì một lần chỉ có chế đi thiết để chỉ mấy tu năng Samali tàu kế của tròn đỡ thầu được bò tránh tụ bò tu sang đỡ tàu nước lũ tụ tờ anh nước giá do một xùa nước muốn cho thêm một kiểu gì mà lý cho tụ mong để khỏi xa thiên muốn tâm thử nếu chờ tụ mong đỡ chạy để tụ ra cho tụ năng cho mong một phương cho họ lúc chỉ sọ nếu tu tụ mong đỡ họ can lưu tụ năng Samali mua ông nhia lọ cho tụ chủ chế nếu ai tia thó có tụ mong nọ giờ có xí ở lúc nọ ta chỉ giàu thọ cũng cho các lò cũng mà đến gì cho con Giêsu hai cho tụ đỡ hay tiền có xí sai mấy tụ nên nọ tụ tư ya tụ sang đạo tụ ti là xí neighbor tụ khi văn chứng cho cái trai hay tiền tuy là tụ lũ tụ cho tụ sang đạo ở ta Giêsu tê hay tiền do lý tờ có chỉ lý mù của ý dạng cầu lý tụ tờ của nó cho phát chủ cho lũ cho những sự đời sống đó một kia trong công ty văn chủ lúc sớm đời cho nên một tu tròn và bên mua sai cho là lúc nên thì bên thả cho là chuyện tin anh là chuyện tin anh you have a big family your family was service to our nation cái chuyện anh giờ bên mua bây giờ cho trả cho một của ba cho bên cho tin anh sở đời cho trụ tên chủ đạo sư em có lúc nên hậu bên lúc nên mà giờ lúc nên mua cho mình tân được thầu mấy tụ tin anh tua chế nào là dù tụ tu chẳng nhớ còn trả cho nhưng chỉ tàu thầu tua ít tụ nhung nó ok dùng xe rồi khá chỉ là dù tụ xài nhưng nhau rồi khỏi chờ station someplace because you serve other people. Giờ là nu nó bây giờ là thả cho luôn chia lù cho có series hay tiệt bây giờ luôn năng nhỏ và giờ mua vàng chữ giờ luôn năng và serve other people.
So nó bị wrestle do the theme. A God live life. It's a life that serve other people. Lúc nói lúc tìm và bây giờ sai thiết hiện cho nó. Chúa Giêsu Kitô cho nữ cho thứ tỷ nhỏ thiết hiện và Chúa cho lù. Mỗi tu law. Giờ bây hãy cho cái teacher of the law who knows the law. Tu năng nói những bao kế bao chạy bao cá lì kế chạy cho kế vấn năng. Nữ tua debate đó Giêsu Kitô tua test Jesus. Thầu nữ tua cho là nữ hai cho Giêsu Kitô hai tia yếu vô lý cha của thì yếu tàu cho xía. What can I do to have eternal life? Giêsu tàu cho nữ tia và chữ phong đỡ hai lý cha nó. Hai cho tia và chữ phong đỡ kia có bây giờ tàu lưu và chữ above all things. And bây giờ tàu lưu bây giờ nâng dễ cho love your neighbor as yourselves. Love God and love your neighbor. That's the only two commandments that văn chữ có bây giờ thiết follow. Jesus answered nữa tia, you answer right. Go home and follow and do it. And tu chỉ năng đỡ hai tia, cha Giêsu Kitô tế linh đỡ, và cho nữ ít nhỏ phiêu, trong li nữ bông chế mua rõ. Chỉ nếu cho các challenge Giêsu đua, nếu know Giêsu đua, hai tia, so who is my neighbor? Who are my neighbors? Giêsu Kitô mua khởi example cho nữ teaching nữ hai tia. Mua ít tu chỉ năng tàu kế tua Jerusalem tua một tua Jericho. Thầu nữ tàu kế tua bể mua ít cho robberies. Là mỗi nữ tàu, mỗi nữ kế chỉ cho lệ, mỗi nữ take khổng take it away and beat him up. And he almost died. Và lúc nó khi ra bể thì half dead. Chỉ nữ tới chúa xía là sư yếu tua ôn trung địa bùn đó ít cho kế lay there on the road. Now, there was a man, priest. Lalu priest nó cho people, và nhớ cho Old Testament, cho nó cho high class people. Cho nó cho và tôi cử sư phụ lỡ, cho nó cho và lử tù tư phử thia, cho nó cho mua măng mỏ. Nếu tôi cho đó, nếu cho lộc sư, nếu lưu kế mù, nếu chỉ pay attention cho tù, chỉ năng của tròn đầu ấy ở tua cho đỡ kế lý. Nếu cho tôi, I don't have time, I need to go now. Chỉ nếu chỉ pay attention cho tù, và almost dead person right there. Nếu chỉ consider là, actually nếu cho tôi cũng chỉ mua sợ, chỉ nếu lưu kế, chỉ nếu mù là sư. The second person came to, walk to the same road. Tu nói tu Levite. Levites in the Old Testament consider thiết kia là bây giờ cho Levite nói cho nênว่าchỉ tàu chỉ mua chỉ lấy cho và chữ cho tin hành cả tê nhẹ tê cú tê khổng tua mà mua phai cho lỡ nọ lỡ hậu cho họ cho nên Levites nó they are the one who care for God's house. They are the one who show example, lead and live a God-pleasing life, example to the rest of the world. Và cho nên Israelite, lấy cho Jewish nation, chỉ lấy xây cho Levi nó as example, chỉ lấy cho dòng đà, cho chọn dạng đà. Thì khi tụi nó xây nữa, ok, ít nhiều cha mua một xây nữa, thì khi nó bỏ, chỉ nó chỉ lấy lô kế, nó mua là thế, kể cho tu năng tua, là chỉ tu năng và tu tua nó. That she the third man, ya itu Samaritan, lalu Samaritan, nó ya lalu dia, bị bỏ tao whole Bible, dia the Jewish mà chỉ nhẹ cho Samaritan. Samaritan considered to be a group of people who the Jewish look at them like they are very low class. Chỉ ya linh đó. Cho nên Judah sai chỉ tàu lỡ thế lợi ít cho nên năng và trong li mua consider trong li cho nên năng chỉ bao cá họ chỉ luôn nu chỉ mua cái li. Ta chỉ tu chỉ năng na tua bỏ tu năng và yếu tua đó nửa Samaritan, nửa tua bỏ nửa
dầu chờ là một bùa kia nương mua phừ kia nương mua nương tê chua nương tê chợ nương tê chua cho là tù cho là sò nương mua đau cho là khử cho là bùa kia nương mua gà cho là cho đồ sầu nương tù donkey and nương willing to walk and lead that donkey and that dying man to the end cho họ ilu chế sò cho là tù cho là nhọt cho họ. The next day nếu chúng mua cho nhia cho tu and keeper thì take good care of this person. If after I come back, if there is any expenses, I will reimburse you. Tu Samaritan nó nếu cho yếu mù lỡ là nếu tu take care tu chính năng nó. Nếu chừng mua nhia thế chừng hai chỗ lỡ thì cũng mù lỡ cũng cho cá lò giờ khoảng cái từ nhia giả từ tuôn vua cũng mà lý thể cho cá chỗ co uang cái tan thọ. Giêsu hai cho tu lawyer tu năng và bao cái bao chạy nó bao cho chạy rồi rong nó hay tiệt bây tu năng nó tu từ do tu và trong đầu yếu tuôn đó tu cứ đi. Tu yêu nó thì lại thì tu Samaritan và sai sửa nữ phừ nữ tu nữ thì giờ tu cứ đi cho tu năng ở yếu tuôn nó. Giêsu Kitô thì go and live like this. Bây lúc năng và last week bây thả cho và bây giờ itu disciple of Christ. Nếu nó bây thả cho bây lúc năng và bây giờ năng mua vài chữ bây giờ năng mua chơi bây giờ năng dừng vài chữ bây lúc năng những nhau bốn bọn cho vài chữ lúc năng bốn bọn cho vài chữ giờ lúc năng live your life for other people. Lúc năng bốn bọn mua vài chữ giờ lúc năng ngồi nhau ở tánh tiệt lử lăng lử tu. Cái bao chữ Giêsu Kitô lý cha. Right before Giêsu Kitô yếu mù tua, Giêsu Kitô mỗi lúc phía đây cho là cho rồi đó Giêsu Kitô có cho disciple come, and Giêsu Kitô na chỉ cho rồi nó Giêsu Kitô cầu lo nữa lúc cho Giêsu Kitô get on his knees and wash his disciples' feet. And then only nó thầu Peter turn. Peter said, "No, Lord, you shall not wash my feet." And Jesus said, if you don't allow me to wash your feet, you have no part in my life or my ministry or anything else. Peter said, okay, Zoa, wash my feet and wash my whole body. Jesus said, kia cho disciple tia cú yo mu. Thì si cú kia đó nè, thì nèวันนั้นย่อตรงนี้เต้นน่ะnè yo to live nèรู้ life มูลู่หรือลังหรือตูกูyoเจียนnè มูว่าตัวเขาเคลียหรือตัวกูเจียนในหมู่ชีป้านจัวหรือตัวก็เตอ That is the life of serving others อย่าลุ้นนั่งนอนได้อย่าลุ้นนั่งเยซูเกตเคลียจะเป้ก็เป้ป้าเทียนลู่หรือลังหรือตัว What about your life? First of all, who is your neighbor? Who is your neighbor? When you look around right now, you probably say, yeah, that's my wife, that is my son, my daughter. Sometimes you might think, oh, my neighbor, it's that house over there, that house over there. But overall, I like you to look at your neighbor as the person who you live with every day. Look at your wife, how you treated her. Look at your husband, how you treat it. Look at your mom, your dad, how you treat your mom, your dad. That is the closest neighbor you have in your life. If you cannot treat your mom, your dad, your son, your brother, your wife, your husband, your brothers, your sibling well, how do you think you will treat a neighbor that you don't even know the next door well? อย่าไปตื้อลูกจิตเอาเที่ยลูกจิตเอาตัวย้อนแต่เป็นลูกสุนเดียนี่สาเหตุไอ้ตัวเนี่ยนั่งย้อนฉันเราไอ้ละยอหรือให้นั่งไปย้อนลูกแล้วน่ะหรอ No เป็นลูกนั่งย้อนตัวลูกเดียเต้นอ We live in a world of selfish ไปจี live for others
thầu bé đưa thì bé lâu đa bé một chơi tao so many years là bé chừng ua cho bé ngon gầu sư bé chỉ cả ua cho lử lăng lử tu li là bé ua cho bé ngon gầu sư nhớ đâu tao chế yêu nè yêu chỉ tới yêu tao chẳng cái đó là yêu ua là yêu chừng tiệt it's mine. The food your mom, your dad bought it and you cook it and your little brother want to eat and you say it's mine. You forgot who bought those meat, who provide for you. Instead, you are there, okay, sibling, come, let's eat together. Many times, we become very selfish. Is that because of the culture we live by? The system here in this country? I pay for myself. I do things for myself. Every time we go and do things, I'm by myself. They chế tin năng yêu muốn để tu mình nhớ nữ thể đã chỉ nữ thể cho nữ là sư nữ chỉ thể cho yêu lý là. Để tu tin năng bé muốn nói mà ok yêu cho brother sư nữ chừng tia I pay for my phở only. I don't pay for anybody's phở. Come on. That's all your blood, brother and sister, and you just pay for your bowl of noodles. They know sometimes they live in that environment. That surprised me too. That she could not li la mutua cause selfishness or basically she sa lu lang tula. Sometimes people look for I'm too busy to help that guy, the battery or whatever. I don't want to help because I'm too busy. I need to go. Flat tires. And you are so blessed to have someone who stop by and say, hey, what happened? What can I do to help you? And you say, I thank God for providing this person to help me during such time. Sometimes your tire happen to get flat during a day that the weather is brutal. And you don't know how to change your tire. And what happened? All those cars just passed by, nobody stopped by. But what happened if that man or that woman stopped by and say, can I help you? And you long law to God. It's so cold. What about us? People got church. People got so many times many times when somebody have a party hey, you want a plate of rice what can I do to help you? The reason policy I've been teaching this for years and need to have this already. Before anything else. That is something you put other people. You tell them that they have a lot of things to do. That's what your neighbor is about. That's what love is about. Most of the people you move while you she hiking the park watch busy so much you move. I'm going because of you. 要 move 個 I'm going because of you.
ไอ้ก่อนแล้วปล่อยอยู่ลุ่นเจมัวไอ้เหล่านู้อยู่วัวอยู่ปลัวแล้วที่สาตัวเราอยู่ที่ชิกาสาวรุ่นนั่งย่อชื่อเยซูเกตาเดีย who is your neighbor ยก็ยรู้ก็จะ brother sister รู้ก็เนี่ยก็จีรู้ก็จิตที่นั่ง serve others ไอ้วันรุ่นนั่งย่ออย่ามัวจะหรือลังหรือตูวันรุ่นนั่งย่อจะเดียวนู้นนอกูจิตตมุนู้นเจลานู้นเจ every day แต่ชิก็ปลอมอจะยอวันนู้นนอซื้อ I will be there จะอย่าไปยอมมุนตองบ้าจะอย่ามัวชีจะยอมมัวยิ่งขอชี except กูยิ่งเป้าแต่เป็นยอดที่จะมีการเนาะ sometimes when we do something เนี่ยหากกูเดีย pastor I have this on ปีนี้ห้องมุดว่า Hawaii เลย I know it's hard but you go if you plan that a year ahead of time แต่เชื่อตัวที่เป็นบ้าที่ยอมมัวได้ชีเจนังนอยนอไอ้อยู่สาเดียวก็เนี่ยมุนุนเจยะมุนุนเจต่อ Big Stone มุนุนเจต่อว่าแมนเคโรมุนุนเจต่อว่าไอโอวาแต่ชิคตัวเนี่ยเจที่เจนอแล้วที่มัวปลอมอนนอล้อนอ and you are one of that family you are part of this church family please put them in your agenda เที่ยเยซูรอ show us to love Jesus put all of us Jesus came to serve others the greatest problem เป็นมัว your sin and Jesus came and served us เยซูรอเดีย instead of you are dying instead of you going to hell instead of you are controlled by the work of the devil let me take that away from you let me embrace you and take you in. That's what Jesus did. Instead of you suffering forever, let me get beat up. Let me be crucified on the cross. จะกูจมเปล่าจมเตาไอ้ตัวแล้วสุดตุ้งต้องเขาลีตัวเน่เยซู did all that for us. นู่นเนาะไปว่ารุ่นนั่งขอ series เนาะอย่าขอเดียอากาIt's a life of serving others. Do, work, share, live for others. And pay what we learn in Linda. And every time dear pastor, you were so busy. You say, do not ever use that word busy to me. If you got something, I will put everything down and I will take care of you first.That is my policy in life. 今年去找侬的师傅讲，没 busy 咧，被欺负个都头发去哦，姑娘的红毛姑去开个。That's an excuse if you don't want me to serve you. 要领导投资个莫得去了，去找的姑 busy， 姑去干多半年，但是要个还领导就才到的。sư phụ mỗi lần nọ là có những cái có chỉ cả tôi ba sư phụ, tôi họ còn busy hơn thế, chỉ biết sai Giêsu Kitô là ở đây chi, chỉ biết tao sai lựa tuổi biết mua ở chỗ, chỉ biết lúc xưa mua biết khó và tu năng và Good Samaritan did, he spent his time. Timing is the priceless in America.Everybody fight for time. But she do Samaritan, he put everything behind and he said, no matter what, I will take care of this dying individual. I will take it to the hotel and take good care of it. That would take day. He did not even consider chẳng chỉ mua mò chả kỳ mò chả nửa tua chả trâu tấm bằng chả nâng đa nửa chỉ xá cho họ nửa chuột xá cho thì I need to take care of this man. Finance nhia giờ họ thì và nâng chỉ xá cả ba bê khó của chỉ xá mua nó là pro mò đó khó của tôi mua mò nên đau là của mua của chỉ mua $1 mua $7 ba thế chỉ của chỉ xá mua là có lúc xếp tay đúng một đợt thì tiền đó
Colossians made một đợt tiệt là are you that stingy not doing for other because you do not want to attend that celebration because you will contribute $20 for donation. This is a sad thing. To Samaritan, he's willing to give his medication and his money and his time. And he's willing to give his wisdom and love showing. It's only a story. To everyone, church, we live our life to shine, to touch other people's lives. You want people to remember you. You want to live a life that touching people's life. Love them. Be there with them. And many times I said to you, even though you do not remember what I say during your graduation, your party, your funeral, but I want you to remember that I was there. I was there. That's what it counts, that I have touched your life. And no matter what happened, but your brother, your sister, your family will remember that you are there. You were there. We need to be present to win. That is the best thing in life. Chỉ có sermon nu nọ là lục khoa kia cho bé cho nu nọ. Giờ bé ở luôn năng mua vài chữ. Chỉ giờ luôn năng wa nhỏ cho lự lăng lự tu, wa cho lự lăng lự tu. Do căn trong linh đạo, Giêsu từ lão của Chúa thế cho cụ bé, wa tu cao kia bé là nữa mà. Amen. Cụ cho nên xin Chúa bé lần bé sẽ kiến chứng, ok? Nhớ được page 3. Cụ chân tổ chức, và do vào lên chỉ, tổ mua phi chỉ, tổ chiến đấu chiến địa tê, cụ chân chữ Giêsu Kitô, và chữ tí lệnh tu, do bé tổ chức, tổ sáng lần đầu tuần chụp lì đau hủ, yêu lần đầu tuần thành câu sứ mãi lia, trâu cho nhị lần đầu pan thiê phi la, trông chia, tổ thiết trông mua phổ, nhưng cái mù trâu đa tê. Nếu bé nếu sợ hậu khó tua trở lọ, nếu mù sống đu, thế rộng đỡ tụ chứ, và do vào lên chỉ, tùa mua phụ chỉ sát tế xì. Nếu ở trở lọ, chế gì cho năng chia sẻ, thế cho năng tua. Cũng chẳng văn chú bì đau hủ, lúc chờ đau hủ, chọn chẳng đau hủ, kế giả gì cho kế thảo. Lúc chế, và sợ hậu khó tua trở lọ, thế cho sẻ và một nhỏ, một ý chỉ. Amen.